Những ổ gà này đã xuất hiện trên tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi chỉ sau thời gian ngắn đưa vào khai thác. Chiều ngày 13 tháng 10 năm 2018, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ cùng đoàn công tác kiểm tra đột xuất trên tuyến cao tốc này. Ông Thọ bức xúc trước tình trạng thi công kém chất lượng, ổ gà đất đá vương vãi ra đường. Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải khẳng định đây là việc làm thiếu trách nhiệm của nhà thầu, các đơn vị thi công, đơn vị tư vấn giám sát. Theo Thứ trưởng Lê Đình Thọ, tình trạng hư hỏng mặt đường cao tốc khối lượng không quá lớn, khoảng 70 m2 trên tổng số 3,1 triệu m2. Tuy nhiên, đối với đường cao tốc, lưu lượng xe rất lớn và tốc độ cao nên vấn đề an toàn giao thông phải đặt lên hàng đầu. Trước đó, khi phát hiện hư hỏng, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã có văn bản chỉ đạo nhanh chóng khắc phục tình trạng này. Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC cũng đã tổ chức triển khai. Tuy nhiên, việc triển khai sửa chữa chưa đáp ứng yêu cầu chỉ đạo của lãnh đạo Bộ. Ông Lê Đình Thọ cho rằng hiện vẫn còn những điểm bong tróc nhỏ, do trời đang mưa nên chưa thể sửa chữa quy mô lớn được thì vẫn có phương án đảm bảo giao thông. Đó là dùng nhựa cấp bách để làm vệ sinh và hoàn trả lại mặt đường, nhưng đến nay chủ đầu tư, các nhà thầu thi công vẫn chưa thực hiện được. Do đó, xảy ra hiện tượng khi xe chạy qua những ổ gà gặp trời mưa nặng hạt thì bị đọng nước và bong tróc lớp đá dưới nền đường, gây mất an toàn giao thông. Thứ trưởng Lê Đình Thọ cho biết, trước mắt vẫn cho phép xe lưu thông trên đường cao tốc chạy đúng theo biển báo cũ, tức là 60 km/h đến 120 km/h, nhưng lưu ý những đoạn sửa chữa phải có biển báo giảm tốc độ và biện pháp đảm bảo an toàn. Bộ sẽ chỉ đạo nghiêm túc, APEC phải nghiêm túc để thực hiện những cái giải pháp trong vấn đề đảm bảo giao thông. Đấy, kể cả trong lúc mưa và lúc nắng. Đấy, chứ không có cái chuyện là bây giờ là chúng ta lại chờ thời tiết đấy mà nắng ráo để chúng ta mới làm. Kể cả thời tiết là trời mưa nhưng phải có cái biện pháp đảm bảo an toàn nhất cho các phương tiện, vì các phương tiện vẫn lưu thông trên đường. Đấy, kể cả thời tiết mưa, rồi kể cả trong đêm, đấy, và kể cả những cái thời tiết nắng ráo. Những ngày qua, sau khi Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải có công điện yêu cầu dừng thu phí toàn tuyến từ 0 giờ ngày 12 tháng 10 tại trạm thu phí đầu tuyến thuộc huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, lưu lượng phương tiện qua trạm đã tăng từ 25 đến 30%. Các tài xế đều đồng tình với việc dừng thu phí khi chất lượng mặt đường không được tốt. Không thu phí thì tôi thấy là hợp lý, vì mặt đường còn chưa hoàn thiện nhiều mà đã thu phí thì nó thấy nó sao đó. Chứ sắp tới này nếu mà còn thu phí mà thu mới có nửa suốt đây, mà nếu mà thu hết thì có khi là chạy đường cũ thôi. Cái đường cũ thì nó cũng như này mà đường này nó xấu làm sao chạy. Trước đó, Cục Quản lý Đường bộ 3 thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có văn bản yêu cầu chủ đầu tư, Ban Quản lý Dự án Đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi sớm hoàn thiện dứt điểm hư hỏng phát sinh trên tuyến cao tốc này, đảm bảo chất lượng công trình cũng như an toàn giao thông. Nhiều người đặt câu hỏi vì sao cao tốc đầu tư hơn 34.000 tỷ đồng, mới thông xe được hơn 1 năm đã hư hỏng mặt đường, không an toàn cho các phương tiện lưu thông tốc độ cao. Một số các nguyên nhân có thể được phỏng đoán, tức là thứ nhất là có thể là tại một số vị trí thì cái dính bám giữa các cái lớp bê tông nhựa, đặc biệt là cái lớp bê tông nhựa tạo nhám có chiều dày rất là mỏng là 3 phân thì dính bám nó không được tốt với cái lớp phía dưới. Thì cái sự dính bám không tốt này thì nó cũng có thể xảy ra là trong quá trình thi công thì do cái công tác vệ sinh. Đây là công trình được bảo hành trong thời gian 24 tháng nên tất cả những hư hỏng hiện đang xảy ra đều thuộc về nhà thầu xây lắp. Quá trình khắc phục sẽ được giám sát chặt chẽ, tuân thủ đúng kỹ thuật đã được tư vấn giám sát phê duyệt.